Nửa đêm, một gã đào trộm mộ người bạn thân nhất của đời mình, cạy nắp quan tài lên và phát hiện bên trong trống rỗng, cái xác của tỷ phú Oliver Queen đã không cánh mà bay. Lật từng trang, kể từng vang, Comics Recap đây anh em ơi. Hôm nay tụi mình bóc tiếp Absolute Green Arrow số 3. Số chuyện mà mọi giả thuyết của anh em về sát nhân mũi tên xanh đều bị ném thẳng vào máy xay sinh tố. Kẻ giết người hàng loạt được dân nghèo lấy thân che đạn như người hùng. Cảnh sát cả thành phố bị một tỷ phú giật dây như con rối. Còn dưới lòng, một sân bay hoang vắng là một phòng thí nghiệm truyền hồi sinh người chết. Mới yên nghe mình kể, vì cú chốt hạ cuối chuyện sẽ làm anh em dựng hết tóc gáy đấy. Mở màn, chuyện tua ngược về ký ức của Dinah Lance. Trận thượng đài đầu tiên trong đời cô, mái tóc vàng tung bay trong lồng sắt, cú đá xoay trời giáng khiến đối thủ đo ván. Và cái đêm trọng tài giơ tay cô lên cũng là đêm giới võ đài đặt cho cô biệt danh Black Canary. Nhưng đó là chuyện ngày xưa. Còn hiện tại, Dinah đang ngồi trong một quán ăn đêm. Đối diện là Jack, ông cảnh sát già từng là bạn thân nhất của bố cô trong lực lượng. Jack đẩy sang tập hồ sơ mỏng dính. Thằng bé mà Dinah nhờ tìm chỉ tra ra được đúng cái tên, Guillermo Garcia, một đứa trẻ bỏ nhà đi bụi, và cảnh sát Star City không có nổi một manh mối vì sao Queen lại bắt cóc nó. Dinah hỏi thêm một câu thăm dò: thế còn cái xác có những con mắt mọc chi chít khắp người thì sao? Jack ngơ ngác: cái gì cơ? Và trong đầu Dinah, chuông báo động réo inh ỏi. Ông ấy không hề biết. Nghĩa là toàn bộ những gì sở cảnh sát Star City biết được chỉ là những thứ người của tỷ phú Hammond mớm cho họ. Cả bộ máy công quyền của thành phố đang bị cho ăn thông tin như vịt nhồi anh em ạ. Jack lo lắng hỏi: rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra? Dinah chỉ đáp: ước gì cháu biết chú Jack, nhưng có khi chỉ vì hỏi thôi. Cháu đã vẽ một cái bia ngắm lên lưng chú rồi. Ông già gằn giọng đáp trả: bố cháu là bạn thân nhất của chú trong ngành. Chú với cháu là người nhà. Dù ông ấy có thích hay không, cháu cần gì cứ hỏi chú. Câu chuyện gia đình chen vào một nhịp lặng. Jack hỏi lần cuối cô liên lạc với bố là khi nào. Dinah bảo vài tháng cô lại nhắn tin một lần. Nhưng ông bố vẫn coi cô như một kẻ phản bội, một Judas chính hiệu. Cháu thì không chờ bố chấp nhận nữa. Mẹ cháu đã làm tổn thương rất nhiều người, cô nói. Rồi khi đội mũ bảo hiểm bước ra chiếc mô tô, Dinah độc thoại một câu mà mình nghe xong phải tua lại. Bố luôn muốn tin rằng đằng sau việc mẹ làm còn có uẩn khúc, rằng thế giới này phức tạp hơn chuyện người mình thương phản bội mình. Nhưng không, thế giới này đơn giản lắm, đơn giản một cách tàn nhẫn. Và muốn sống sót thì phải tàn nhẫn hơn nó. Chị Đại ơi, câu này xăm lên tay được luôn đấy. Sở cảnh sát không biết gì hơn những điều Malcolm chựng nhả, nhưng cô vẫn còn đúng một manh mối cuối cùng để chấm dứt tất cả. Vài ngày trước đó, chuyên cắt về căn penthouse của Hammond. Sát nhân mũi tên xanh đột nhập, vệ sĩ nằm la liệt với những mũi tên cắm ngập ngực. Hammond quỳ rạp xuống sàn van xin: xin chờ đã, tôi không phải, tôi chỉ là diễn viên thôi. Ủa gì vậy? Hóa ra tất cả là một cái bẫy. Hammond thật đã trốn biệt tăm từ vụ tấn công đầu tiên. Còn Malcolm, trùm an ninh của lão, biết thừa gã sát nhân sớm muộn cũng quay lại căn penthouse mà Hammond từng nổ, là đổ hàng triệu đô tiền an ninh vào. Đội kỹ thuật còn phát hiện một chi tiết chết người. Gã sát nhân đã hack thẳng vào hệ thống an ninh của Hammond. Đó chính là cách gã lần ra từng con mồi. Và lần này, Malcolm muốn đích thân giăng lưới. Đứng im! Lính đặc nhiệm ập vào từ mọi phía, họng súng lăm lăm. Nhưng anh em biết gã sát nhân làm gì không? Gã chỉ lặng lẽ giơ nắm tay lên. Bên trong là một cái kíp nổ. Bùm! Cả mảng tường thổi bay trong biển lửa. Hóa ra, gã đã đặt sẵn thuốc nổ ngay bên ngoài cửa sổ căn penthouse từ trước, tự tạo lối thoát cho chính mình. Giữa khói lửa mịt mù, bóng ma đội mũ trùm với cái mặt nạ đầu lâu xoay người. Dây cùng bật liên hồi, mũi tên xanh găm gục từng tay súng. Gã lao qua ô cửa vỡ, đáp xuống nóc tòa nhà bên dưới, nơi Malcolm đã giải sẵn đội bắn trên mọi nóc nhà lân cận để chặn hết đường thoát của Green Arrow. Hết chỗ chạy rồi, đồ sát nhân! Thế nhưng trong ánh đèn xanh lét, gã vung lưỡi dao cắt xuyên vòng vây, gọn gàng như dao cắt bờ. Và đây mới là khúc điên rồ nhất. Giữa lúc Malcolm gào lên ra lệnh ngừng bắn, hai tay súng trong chính đội của lão bất ngờ xả đạn như chút nước. Mãi sau người ta mới phát hiện ra, hai gã này đã đặt cược trên chợ, dự đoán rằng Green Arrow sẽ bị giết ngay trong tuần này. Đúng vậy anh em ạ. Lính của Hammond cá cược mạng sống của kẻ mà họ được thuê để vây bắt, và sẵn sàng bóc cò bừa bãi để chốt lời cho kèo cược. Đồng tiền biến cả chiến dịch thành một sòng bạc, và theo đúng nguyên văn lời kể, đó là nơi sự điên loạn thực sự bắt đầu. Gã sát nhân rơi xuống con hẻm tối, ngay chỗ hai cậu nhóc đang xịt sơn vẽ bậy. Ông là Green, đang từ trên nóc vẫn nã xuống như mưa rào.
Và rồi một trong hai cậu bé làm điều không ai dám nghĩ tới. Cậu lao tới ôm chầm lấy gã sát nhân, lấy thân mình làm lá chắn sống, gào khản cổ: "Ngừng bắn đi, trời ơi!" Rồi cậu đẩy gã qua cửa thoát hiểm, thều thào: "Đi đi ông, đừng để bọn nó thắng." Nghe mà lạnh sống lưng chưa? Sau hàng giờ bị thẩm vấn, vì sao dám liều mạng che chắn cho một kẻ giết người, cậu bé chỉ lặp đi lặp lại một câu. Và đây là phần buồn nhất chuyện. Sau tất cả những gì cậu từng chứng kiến, thì một kẻ giết người hàng loạt lại giống như người duy nhất còn đang chiến đấu cho những người như cậu. Cắt sang một studio podcast. Xin chào, tôi là Brittany Brandon và tôi mệt mỏi lắm rồi. Cô podcaster tóc bạch kim tuyên bố hôm nay không mời khách, chỉ muốn nói chuyện. Cô mệt vì phải nhìn đám nhà giàu bắt nạt thiên hạ một cách trắng trợn mà vẫn cứ thắng. Mệt vì thấy lo âu, thấy phẫn nộ, rồi lại tự trách bản thân là kẻ có vấn đề vì để mấy chuyện đó gặm nhấm mình. Mệt vì bản thân chỉ cách một ca cấp cứu là phải lên mạng ngửa tay xin từ thiện. Trên tàu điện, trong phòng khách, người người dán mắt vào điện thoại nghe cô nói. Và rồi cô đọc một con số khiến cả Star City rùng mình. Cứ 5 người dưới 30 tuổi thì có một người thấy chẳng sao cả nếu sát nhân mũi tên xanh không bao giờ bị bắt. Mọi người ngấm chưa? Họ thấy ổn khi một kẻ giết người hàng loạt chạy rông trong thành phố của tôi. Và để nói cho rõ ràng, tôi không thuộc phe sát nhân. Tôi làm show này mỗi ngày vì tôi tin phải có một con đường tốt đẹp hơn. Tôi chỉ ước có ai đó mau mau xuất hiện và chỉ cho tôi thấy con đường đó là gì. Trở lại hiện tại, manh mối cuối cùng của Dina lộ diện. Roy Harper, bạn chi cốt của Oli, chùm ứng dụng so sánh giá thuốc kê đơn kiếm hàng triệu đô và là cái tên đứng đầu danh sách tình nghi của Hammond. Thóc, một mũi tên cắm phập vào vai Roy. Chắc lâu rồi không tập bắn từ hồi chạy hè nhỉ. Roy còn chưa hoàn hồn thì cô gái nói tỉnh bơ: "Vì tôi nhắm vào chân cậu cơ mà." Chị ơi, Dina đã cày nát nhật ký cuộc gọi của Roy. 2 tháng trước khi biến mất, gã có một cuộc gọi kỳ lạ cho tay môi giới bất động sản, hỏi thăm căn brownstone từng định mua hụt năm ngoái, xem nó còn bỏ trống không. Căn nhà hét giá trên trời nên ế chỏng chơ nhiều năm, nơi trốn hoàn hảo. Và thế là Dina lần ra hang ổ. Roy vô lấy khẩu shotgun giấu trên bàn. "Đừng, tin tôi đi, Harper, cậu không ngủ nhanh đâu, không phải trước mặt tôi." Và trận đấu tố kịch tính nhất số chuyện bùng nổ. Roy gào lên: "Vậy còn chờ gì nữa, hả? Giết tôi đi, như cô đã giết Oliver ấy." Hóa ra bấy lâu này, gã đinh ninh cô gái cầm cung này chính là sát nhân. Dina quật lại không kém: "Cậu đổ tội đó cho tôi à? Bọn tôi có hình cậu đào mộ Oliver giữa đêm. Cậu ám ảnh Oliver Queen tới mức trộm cả xác bạn mình." Và Roy giống lên cái câu làm mình đứng hình mất 5 giây. "Tôi đào để chứng minh trong đó không có gì hết, vì Hammond đã trộm xác cậu ấy, vì Oli vẫn còn sống." Anh em thấy chưa? Quan tài trống rỗng ở đầu video của mình chính là đây. Dina chỉ biết lẩm bẩm. Cứ qua mỗi khúc cua, mọi thứ lại càng thêm quái dị. Trên xe, Dina không dám giao Roy cho cảnh sát, vì nộp gã lúc này thì Hammond sẽ cho cả gã lẫn mọi câu trả lời cùng bốc hơi. Cô lặng lẽ điểm lại bàn cờ. Mia Dearden, đệ tử ruột của Oli, đã biến mất tăm. Và trước khi chết, Connor kịp nói con bé bị ám ảnh bởi một thứ gọi là Miraclo. Nạn nhân mới nhất của sát nhân, Edwin Zaiter bí ẩn, hóa ra là hoàng tộc Đông Âu xứ Vltava. Gia đình thân thiết với Hammond, dù chính Hector Hammond nghe đồn chẳng ưa nổi Edwin. Còn Roy ngồi ghế sau, làm nhảm xưng tội. Sau khi Oli bị giết, gã biết mình phải trốn này, vì bọn chúng thừa biết Oli từng gọi cho gã bàn chuyện lật đổ Zuben. Tai nạn du thuyền của Oli ư? Rõ ràng là màn dựng chuyện che đậy. Và đây, lời thú nhận cay đắng nhất, Roy đã sai trợ lý xóa sạch mọi thứ trên mạng liên hệ giữa gã với Oli. Và chính động thái đó đã đánh động Hammond, giúp lão ra tay trước với Oli. Tất cả chỉ để Roy tự bảo vệ cái thân mình. Dina hỏi thẳng: "Roy, cậu đang phê thuốc đấy à?" "Không, cô thử sống chui lủi vài tháng xem cô ra cái dạng gì." Nhìn gã run lẩy bẩy, Dina tự hỏi: run thế này, liệu có run quá mức để làm tên sát nhân máu lạnh kia không? Roy nghẹn giọng: "Với Oli, tôi cứ liên tục chọn sai." Câu chuyện 4 năm trước, sân tập bắn cung. Đây là đoạn hồi tưởng đẹp mà buồn nhất số này anh em ạ. Roy và Oli kiếm được $1 triệu đầu tiên gần như cùng lúc, quen nhau ở một trường bắn xịn sò. Oli hồi đó đã chơi hẳn bộ nhận diện Green Arrow tận răng, cung tên xanh lá từ đầu tới chân. Roy đùa rằng sẽ mở cái app tên Red Arrows để thiên hạ làm giàu bằng cách đầu tư ngược lại với mọi quyết định của gã. Nhưng rồi Oli tốt nghiệp lên hàng tỷ phú chỉ sau một đêm. Và càng giàu, cậu ấy càng khổ sở thấy rõ. Em gái Emiko cạch mặt không thể nói chuyện, mắng anh trai là đạo đức giả
vì vẫn điều hành công ty chung với Juban, bất chấp cả núi cáo buộc bẩn thỉu quanh gã này. Rồi Oli trút lòng một tràng mà nghe cứ như đọc điếu văn cho chính mình. Cậu biết cái gì tệ nhất khi thành công không? Là cậu tưởng mình sẽ khác, sẽ giữ liên lạc, sẽ khiêm tốn, sẽ không dẫm đạp lên ai. Nhưng rồi thế giới đổi thay xung quanh cậu. Bạn bè kẻ thì bám vào hút máu, kẻ thì đỏ mắt ghen tị. Khi cậu căng thẳng, chẳng ai quan tâm. Cậu giàu thế cơ mà, than vãn cái nỗi gì? Còn hôm nào có chuyện vui, im miệng lại, đừng có mà khoe khoang. Roy hỏi, thế cậu xử lý kiểu gì? Oli đáp, sắp xếp ưu tiên, chắc vậy. Chọn ở cạnh những người bạn không khiến mình cảm thấy cuộc đời mình là thứ đáng phải xấu hổ. Roy cười tiếp lời, và cậu biết đấy, trân trọng những phát bắn đẹp nữa. Sau buổi đó, hai anh em cản thân. Nhưng Roy không theo nổi nhịp sống thượng lưu của Oli, nên cuối cùng Oli tìm được một hội chiến hữu cùng đẳng cấp. Và nguyên văn lời Roy kể lại, chính cái hội đó rốt cuộc đã sát hại cậu ấy. Nghe tới đây, mình chỉ muốn ném cuốn chuyện vào tường. Một tình bạn không chết vì phản bội nhau, mà chết mòn vì chênh lệch số dư tài khoản, để rồi kết thúc bằng một án mạng. Trở lại hiện tại, Roy dẫn Dina tới một sân bay dã chiến vắng tanh. Gã đã tự mò ra trò bẩn của Hammond. Ai trong giới cũng biết Juba mê gái vị thành niên, và luôn có lời xì xào rằng gã đưa các cô bé bay tới đảo riêng, từ Gotham tới Coast City tới Evergreen. Chắc hẳn có chuyện gì đó đổ bể nặng, vì Hammond bắt đầu hành động cầu thả, đủ để Roy dám bạo gan lần theo. Sau khi lão được giới thiệu với hoàng tộc Latava, cụm từ hòn đảo bắt đầu xuất hiện dày đặc trong các thư tử trao đổi. Juban là kẻ phụ trách đưa người ra đảo, và mọi chuyến đi có vẻ đều xuất phát từ chính sân bay này. Dina hỏi, vậy cậu muốn gì? Tìm nhật ký bay, bằng chứng vị trí hòn đảo. Và Roy đáp một câu khiến mình nổi hết da gà. Ồ, tôi biết nó ở đâu rồi. Chúng ta đang đứng ngay trên nóc nó đấy. Một cái thang máy bí mật mở ra. Dina sững người tự hỏi, một thằng viết app thì đào đâu ra tin tình báo cấp độ này? Có khi Roy Harper có tố chất nguy hiểm thật. Nhưng mà tôi cũng thế. Thang máy chìm sâu vào lòng đất. Roy vừa đi vừa giảng giải. Tỷ phú nào rồi cũng nghiện chung một thứ, chống lão hóa. Khoa học trường sinh giờ đã là ngành công nghiệp 30.000 tỷ đô la. Và đây là lúc cái tên Reese Tyler khớp vào bàn cờ. Ông trẻ của gã, Rex Tyler, là nhà hóa học từng nghiên cứu một loại siêu steroid mang tên Miraclo trước khi chết một cách đầy bí ẩn. Miraclo đẩy sức mạnh và sức bền của con người lên gần ngưỡng siêu nhân, nhưng đổi lại, nó có thể vặn xoắn tâm trí người dùng. Hammond đã nuốt trọn tài sản của Tyler Pharmaceuticals chỉ để chiếm lấy công thức đó. Và khi đám khoa học gia của lão vọc vạch thứ thuốc này, họ làm được một chuyện vượt xa 3 chữ chống lão hóa. Họ hồi sinh người chết. Roy gần như phát cuồng. Chúng đã đưa Oli trở lại. Còn Dina thì lạnh sống lưng nghĩ thầm, trời ơi, Roy không hề nguy hiểm, gã này điên rồi. Nhưng rồi cánh cửa phòng thí nghiệm mở ra, và đến lượt lý trí của Dina sụp đổ. Cái quái gì thế này? Hammond có nguyên một dàn vật thí nghiệm sống. Mỗi mẫu được đặt mật danh theo đồng dao trẻ em. Mother Goose, Hickory Dickory, Solomon. Trên bàn thí nghiệm, một thân xác teo tóp da bọc xương đang thều thào những tiếng kêu khiến người đọc dựng tóc gáy. Cứu tôi, cho tôi chết. Rồi cái xác nghiến răng bật ra từng âm tiết. Solomon. Ánh đèn đỏ lòe nhấp nháy. Một bàn tay khổng lồ vươn ra từ bóng tối sau lưng Dina. Và trang cuối cùng, trời đất quỷ thần ơi, một con quái vật xám ngoét, lừng lững như trái núi, khắp thân mình mọc chi chít những con mắt xanh lè, há cái mồm đầy răng nhọn, gầm vang đúng một từ: Grundy. Solomon Grundy anh em ơi. Xác sống huyền thoại của vũ trụ DC vừa chào sân Absolute, và nó đang đứng ngay sau gáy Dina. Hết số 3. Anh em thấy không? Cái hay của số này là nó vẽ trọn một vòng tròn ma quái của đồng tiền. Lính đánh thuê thì cá cược mạng sống của kẻ mình được thuê săn lùng trên chợ dự đoán. Người dân thì kiệt quệ tới mức cổ vũ cho một sát nhân hàng loạt. Còn giới tỷ phú thì sợ chết tới độ móc cả công thức hồi sinh xác chết lên để nghịch. Câu hỏi triệu đô giờ treo lơ lửng. Cái công nghệ đưa người chết sống dậy mà Hammond chôn dưới lòng đất kia liên quan bao nhiêu % tới cỗ quan tài trống rỗng của Oliver Queen? Sát nhân mũi tên xanh rốt cuộc là ai? Và Roy Harper điên thật hay lại là kẻ duy nhất còn tỉnh táo trong cả thành phố này? Hạ hồi phân giải ở số 4, anh em nhớ đón xem cùng mình nhé. Nếu thấy video hay thì đừng quên để lại một like. Comment bên dưới dự đoán của anh em về danh tính thật của sát nhân mũi tên xanh. Và đăng ký kênh để không bỏ lỡ số tiếp theo. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại. Peace.